Thôi. Giao không? Nhưng mà Má, nó có giới thiệu cha mẹ bà mình không sao cho cha mẹ bà mãi nhé. mà là có lố Ờ. với mày gia chịu Cháu mà nhá không phải mà nhá cháu phun phá mạng anh cha mẹ có bà nhờ ở như à rồi với mày gia chịu chị nào là gia chịu cháu tao nhá nó phun đi hả? Alo em à? Vâng. Vâng, em đẩy cái xe của em vào chờ Hồ Chí cái xe. Vâng, ở đường vào TikTok ấy. Em cứ vào đi xong chị ra đường đón. Vâng. Vâng.
Em về đây.
ạ.